Mỗi khi em bước đến gần, nghe con tim mình hơi lâng lâng. Và khi mình tay nắm tay, tâm trí anh như ở trên mây. Từ ngày gặp em, anh cứ như người say. Mơ đến một ngày, ngày đẹp nhất đôi mình. Hẹn em đi ra bờ ao, mình kéo xuống ba la. Mình cùng ngồi câu ca, chờ cho cá căng cầu. Như anh chờ em, ngược đầu là đưa dâu. Thuyền mình gặp ghen trên sóng, nhưng anh đây quyết dừng lâu. Hạnh phúc đã ở đây rồi, không chần chờ làm chi em ơi. Nhà trai thì hằng hai, chỉ cần nhà gái sẵn sàng. Tuyệt vời là ngày mình chung đôi, trên tay em cầm bó hoa tươi. Chỉ cần là em đồng ý, đưa tay đây anh dắt em đi. Để uống cái rượu trước nữa là giúp cho gia đình xa nữa
năm trăm năm hạnh phúc. Thì sau khi cháu qua trước ta làm lễ ông bà gia tiên, sau đó ông bà hiện tại và uống rượu trăm, giờ đó bà xin mời mẫu ngoại cô gì chú bác có ai tặng quà gì cho cháu Hương á, xin mời và kính mời. Xin mời đây ha. Mà sao anh cứ ế hoài, qua 30 con chăng mà chưa tìm được người nắm tay.
còn tim anh trong trắng chưa hề biết yêu ai. Hôm nay lên chùa anh cầu tình duyên, mong sao may mắn gái duyên có luôn người yêu, để đêm về lòng thôi buông thiêu. Rồi một ngày đẹp trời duyên lành cũng tới, vậy là từ nay hết ấy rồi vì đã có em ở bên đời. Còn tim anh lạnh giá bao năm giờ đã có em sưởi ấm, cành hồng anh vừa trao tay nồng nàn tình càng thêm say. Hứa với em một lời rằng anh sẽ yêu em mãi muôn đời. Yeah, yeah, hey. Bao nhiêu năm qua anh không có một mảnh tình mà dắt dai, kể từ khi em đến em như là ngọn nến thắp sáng cho con tim anh vui trở lại. Anh đây xin hứa yêu em là không đổi, cùng em đi đến phía cuối đường chân trời, cùng nhau xây đắp hạnh phúc rạng ngời. Yêu lắm thương lắm em ơi em ơi. Vậy là từ đây anh đã có em kề bên, tình thiêng say cầm đôi tay anh sẽ dắt em đi rong chơi muôn nơi em ơi. Anh có chiếc xe rim màu đỏ của năm 1900 hồi đó, nếu mà không chê thì ngồi sau xe chiều chiều mình ra công viên hóng gió em ơi. Năm nay 30 mà chưa mạnh tình dắt dai, anh đi cùng bộ trai mà sao anh cứ ế hoài. Qua 30 con chăng mà chưa tìm được người nắm tay, con tim anh trong chăng chưa hề biết yêu ai. Hôm nay lên chùa anh cầu tình duyên, mong sao may mắn gái duyên có luôn người yêu, để đêm về lòng thôi buông thiêu. Rồi một ngày đẹp trời duyên lành cũng tới, vậy là từ nay hết thế rồi vì đã có em ở bên đời. Còn tim anh lạnh giá bao năm giờ đã có em sưởi ấm, cành hồng anh vừa trao tay nồng nàn tình càng thêm say. Hứa với em một lời rằng anh sẽ yêu em mãi muôn đời. Duyên lành đã mang em tới đến bên đời anh, nên anh xin hứa yêu em chân thành. Mai này dù có ra sao thì mình vẫn bước bên nhau, như hình dây bóng mình sẽ không rời. Vậy là từ nay hết ê ê ê ê, có em kề bên. Còn tim lạnh giá bao năm giờ đã có em sưởi ấm, cành hồng anh vừa trao tay nồng nàn tình càng thêm say. Hứa với em một lời rằng anh sẽ yêu em. Trầu cao xin hứa anh yêu em dài lâu, rượu nồng cạn ly giao bôi tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời, ngày mai đang cười ngày vui nhất trong cuộc đời. Nên nghĩa phu thê duyên đôi ta thắm xanh tình quê, cô bác họ hàng ai cũng ngày chờ đêm mong. Đôi lửa sang năm nhanh có con thơ đầu lòng, và rồi mình về kéo lưới kéo đắp cho ngày mai tương lai hai đứa. Em cây anh cây, cây lúa chờ ngày được mong, thề nguyện trọn đời sắc son một lòng. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ gian lâu, thắm tình trầu cau xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Đám cưới ngày vui nhất trong cuộc đời, nên nghĩa phu thê duyên đôi ta thắm xanh tình quê. Cô bác họ hàng ai cũng ngày chờ đêm mong, đôi lửa sang năm nhanh có con thơ đầu lòng. Và rồi mình về kéo lưới kéo chài, xây đắp cho ngày mai tương lai hai đứa. Em cây anh cây, cây lúa chờ ngày đơm bông, nguyện trọn đời sắc son một lòng. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ gian lâu, thắm tình trầu cau xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho
chiều ngày chỉ dâng lâu, thắm tình trầu cau xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi, chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ dâng lâu, thắm tình trầu cau xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi, chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Vun đắp tình nghĩa phút thế
hai ba. Anh sắm cáo dầu ầu ơ dĩ dầu cho hai đứa mình mãi bên nhau. Mình cưới nhau đi, hai bên thông gia nói chuyện khăn khít ta về một nhà. Em ơi, mình cưới nhau thôi, nở thằng cu tí cho hai đứa mình về với nhau. Đầu cao, mâm qua sang thưa nhà cho đứa em về làm con dâu má ba. Tình tang, tăng tinh tăng tăng tình, hai bên gia đình ta kết tình thông. Vun đắp tình yêu phu thê. Một hai ba, anh sắm cáo trầu ầu ơ dĩ dầu cho hai đứa mình mãi bên nhau. Yêu thương em bấy nhiêu lâu, nay rước em về hai ta yêu lại từ đầu. Xanh thêm thằng cu, rồi cô công chúa tính tăng tăng tình gia đình mình hạnh phúc ấm no. Một hai ba, anh rước em về xây dựng câu thề vun đắp tình nghĩa phu thê. Một hai ba, anh sắm cáo trầu ầu ơ dĩ dầu cho hai đứa mình mãi bên nhau. Được có bộ, gái được lá cầu. Như vậy, hỏi nhà trai chúng
phép hội đại gái dâng lên thành thờ tổ tiên một cặp đèn ca rượu cúng mời hai ông ca cô dâu của chú rể lên đứng trước bàn thờ ưa nắng để thắp nhang hương bái yết tưởng nhớ công đức của tổ tiên tổ tiên đồng hành xin kính mời hai ông ca một cặp đôi. Chuyện tình của tôi và em trong sáng như trăng rằm. Từ đầu bên nhau ta cùng mơ về tương lai nhé em. Có trăng có sao trên trời, có anh có em bên đời. Mình cùng nhau tay nắm tay vui đùa đi hết con đường. Ngóng bên dòng sông ai nhạc hoa trông giống như thiên thần. Lòng thầm bên đây muốn cùng em vui đùa và hát ca. La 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 la, la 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 la. Mong kết duyên đôi ta trăm năm suốt đời nhé em. Có phải em là mưa rào nào phải gió bay qua? Có phải em là sức mơ mà dần kinh lối đi? Là mây xây nắng biết bao lần đây cho anh ngất ngây lòng, cho tim anh trông thương trông nhớ mong chờ thôn thứ. Đám cưới bên đàn tưng bừng làm anh thấy xôn xao. Cố gắng anh chạy năm nay để làm sao cưới em. Họ hàng cô bác ở xa về đây. Rằng rồi thương ai phải tỏ bày, lỡ thích anh em phải cua cho đổ. Em chẳng sợ tương lai mình có khổ, chỉ cần anh cùng em đi qua ngàn bão tố. Con sống tình lên đền và nhấp nhô, về quê em yên bình không xô bộ. Mệt mỏi lo con anh vứt lại thành phố, nơi yên bình vẫn là đất miền Tây. Nhà em đủ ấm để anh không bỡ ngỡ, vừa đủ nồng để là khách bơ vơ. Nên anh ơi nơi đây có em chờ. Anh đừng lo sợ khi trong tay chưa có gì, ruộng đồng nhà em bao la và bát ngát. Anh chịu hợp tác thì hai ta cùng phiêu bạc. Can you feel me? Ngóng bên dòng sông ai nhạc hoa trông giống như duyên thần. Lòng thầm bên đây muốn cùng em vui đùa và hát ca. La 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 la, la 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 la. Mong kết duyên đôi ta trăm năm suốt đời nhé em. Có phải em là mưa rào nào phải gió bay qua? Có phải em là sức mơ mà giờ kinh lối đi? Là mây xây nắng biết bao lần đây cho anh ngất ngây lòng, cho tim anh trông thương trông nhớ mong chờ thôn thứ. Đám cưới bên đàn tưng bừng làm anh thấy xôn xao. Cố gắng anh chạy năm nay để làm sao cưới em. Họ hàng cô bác ở xa về đây hợp đôi mắt em rồi. Bằng trái cây trồng cao chúng ta cùng thân nghiền. Có phải em là mưa sao nào phải gió bay qua? Có phải em là sương mơ mà giăng kín lối đi? Làm anh say nắng biết bao lần đây cho anh ngất ngây lòng, cho tim anh trọn thương trọn nhớ mong chờ thôn thơ. Đám cưới bên đàn tưng bừng làm anh thấy xôn xao. Thanh thành hướng dẫn tiếng tháng tương mang ba năm gọn lửa. Hôm nay con cháu mình đông thành thì cố ly được như là báo đáp công ơn mang đèn cháy đâu thì bò cái này nhà con đây rồi. Và một phần cái kia là một chiếc cam. Tổng thể là một lượng nhà ấy. Về tiền tiêu chúng tôi đưa ra 16 triệu. Trong khoảng tiền này chúng tôi phân thơ ra hai khoản, hai tiền thơ. Một khoản để dành cho hai vợ chúng ta đà rượu trong cái ngày đại lễ con cháu chúng ta. Còn một khoản nữa là để dành riêng cho cô dâu để sắm những cái hộp nữa. Và đa điểm
những nhà khác cũng thể yên tâm thành cái nào. Nói chung hồi nhà tay đến cho cái sự tranh của cô dâu. Cái này thì chúng ta diễn ra sự tình bài của nó. Như là tình thì dù khi các bạn nhận về cái này là bao nhiêu, cái này đi về thế nào? Hãy
Anh đẹp trai em nhìn mãi nhưng lòng vẫn e ngại. Anh vẫn nhớ bao nhiêu cảm xúc lần đầu hẹn hò. Em thật xinh, anh lặng thinh cứ mãi ngóng nhìn. Hôm nay ơi sao thật vui, hôm nay hai ta thành đôi, hôm nay ta đeo nhẫn cưới suốt đời. Hôm nay ơi sao thật vui, nâng ly lên mọi người ơi, nâng ly lên cho ngày cưới chúng tôi. I'm gonna say, I'm gonna say, you're gonna say, you're gonna say, we're gonna stay together, together forever. Hey.
coi chú rể ơi, chú rể. Rồi chú rể ơi, đứng gần lại chú rể đúng rồi. Nghi lễ ai hỏi chúng ta đẹp không nhỉ? Giữ giờ là phút này tôi đi thay mặt cho lưỡng học hội ngày nay xin thông báo cái nghị cứu và lễ rước dâu chúng tôi tổ chức tại gia đây, và cũng xin là trình báo với quý anh là 9 giờ cô dâu mặc da về nhà cầu. Bây giờ cũng xin thưa với anh để các anh biết trước để các anh sắp xếp sao cho nó phù hợp vừa giấc mà ai họ chúng ta đã quy định. Tôi xin chấp nhận cái vấn đề của ông đại diện góp ý cho bên nhà gái để không chuẩn bị. Đây là cũng kính thưa ai họ cái vấn đề giữa đôi bên khá xa xôi, hai bên cũng tạm lẫn hôm nay cuộc lễ ngày hôm nay chưa có thịnh thọ vào ngày 18 ngày 18 tới thịnh thọ cho biết cho giữa đôi bên là ngày 19 đúng kiến giờ để làm để gia tiên ở ngoài bên họ nhà trai. Thì ở đây bên nhà gái cũng đồng lệ với lời nói của bên họ nhà trai cũng chiến cam thành cao hơn cho phép đánh hỏi nhà gái và đi trước tại nơi đây. Thì bây giờ chúng ta cho một tràng vỗ tay để cái sự cảm nhận. Bây giờ là một lần nữa tôi cũng xin nói là nêu ra là nửa tập họ nhà gái nó còn cái vấn đề gì nữa vướng mắc thì chúng ta cứ đưa ra đây để chúng ta thống nhất. Còn nếu như để cho bạn tôi và gia đây mà quý anh ở trong này có bàn tiếng tao tiếng nói thì quý anh nghe chứ tôi không giao quý được thì thôi bây giờ hai bạn chúng ta ba mày còn đâu cứ đưa ra đây thanh minh thanh nga chúng ta thống nhất mà đã thống nhất rồi thì chúng ta có thực hiện không mới qua như vậy. Đến khi làm lễ đã xong, tôi thay mặt bên nhà gái xin cảm ơn trước nữa bà ông bà hai họ, và tôi cũng thay mặt cái gia đình xin chân thành đã quan linh bên ngang bên họ nhà trai chấp thiết ba phần để dự lễ ngày hôm nay rất là chu đáo. Thì nên do đó trước khi làm lễ xong, tôi thay mặt cái gia đình mời bà quý ông bà cô bác ra thành nhập tiệc ha. Anh có mở đầu mời thì là anh có làm thì chúng tôi có bụng thôi, chúng tôi không đi đâu. Cái nào nói gì anh nói rằng là chúng tôi có bụng thôi, cái gì anh nói gì đó. Còn cái đâu mà cái nhà này gia lai không phải nhà 18 thì bên nhà gái đưa bao nhiêu để cho cái chuẩn bị cho khánh cho nó ngon hấp dẫn nha, bao nhiêu khi ra bãi bao nhiêu người á thằng anh xếp xếp ra đổ lại đi chuẩn bị chứ sao chứ không. Thì anh nói này rất hay rất là mờ, nhưng mà bây giờ nói cái đồ là các anh đi bao nhiêu cũng biết bao nhiêu, chứ bây giờ các anh không thì đi ăn thôi mà cũng ra bây giờ nó tốt lại thì nói cho nào con gái nước là đi qua cái một lần mà nó có gì mà nó kiếm kèm đáp để còn kèm nữa mà cái thì giờ là gái vô bao nhiêu chúng tôi biết bao nhiêu nó nói dễ thì các vô lên vì hạnh phúc là lâu nay còn chúng ta hay đâu thì chúng ta không cố gắng thì cái gì đó nhưng ta mình đã không ăn. Vâng, và kính thưa quý vị, giờ đây một vài phút tay thật to thật làm nhiệt cho chương trình nghi lễ phụ quy của cái dâu Kim Hương cùng chú rể Tình Túc xin được phép gửi đến toàn thể quý vị quan khách có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn, lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, tình yêu là một món quà vô cùng tuyệt vời mà chính cuộc sống đã ban tặng cho mỗi con người của chúng ta, như một quy luật của tự nhiên, đúng đắn thì hoa sẽ nở, đúng gió thì mây sẽ bay, và chắc chắn một điều, đủ yêu thương thì hạnh phúc sẽ đông đầy.
sau một thời gian quen biết và tìm hiểu nhau, trải qua nhiều cung bậc cảm xúc tình yêu, ngày hôm nay cô dâu và chú rể của chúng ta đã chính thức tay trong tay đặt bước chân đầu tiên của mình vào cuộc sống hôn nhân. Và toàn thể quý vị quan khách sẽ là những minh chứng tình yêu thật tuyệt vời để chúc phúc cho cô dâu và chú rể của chúng ta. Trong giờ phút này đây, xin được chúng tôi mời toàn thể quý vị cùng dành một tràng pháo tay thật to để chúng ta cùng chào đón hai nhân vật chính trong ngày hôm nay. Với điểm nhấn là hai nhân vật chính trên khuôn mặt đầy dân tràn niềm vui và niềm hạnh phúc. Niềm vui và niềm hạnh phúc ấy chúng tôi không những nhận thấy lo tỏa trên khuôn mặt của cô dâu và chú rể, mà chúng tôi còn nhận thấy lo tỏa trên khuôn mặt của những đấng sinh thành, những bậc làm cha làm mẹ. Khi ngày hôm nay nhìn thấy cô dâu và chú rể thành nhân trên Mỹ, trong giờ phút này xin cho phép chúng tôi được trân trọng giới thiệu vào Melissa Cấu, đại diện hai bên gia đình, nhà gái và nhà trai. Về phía gia đình họ nhà gái, xin cho phép chúng tôi được trân trọng giới thiệu và mời lên sân khấu ông Nguyễn Văn Lợi và bà Nguyễn Thị Mai, là song đôi rất tuyệt vời của cô dâu Kim Hương. Một chào tay thật to từ đồng nghiệp để chúng ta cùng chào đón và chúc mừng. Sự đồng ý của gia đình, xin cho phép Diệu Kiên được thay mặt gia đình gửi đến toàn thể quý vị lời lời. Gia đình của chúng tôi xin gửi đến toàn thể quý vị lời cảm ơn chân thành nhất vì ngày hôm nay toàn thể quý vị đã chính nhất thời gian quý báu của mình để đến đây chung vui cho bữa tiệc phục quỳ của cô dâu Kim Hương và chú rể Đình Túc. Trong lúc chiêu đãi, nếu có điều gì sai sót, xin quý vị cũng niềm tình thông gia của hai bên gia đình, nhà gái và nhà trai, cũng như tình cảm của chú rể và cô dâu mà bỏ qua cho. Một lần nữa gia đình của chúng tôi xin kính chúc cho toàn thể quý vị có một buổi tiệc thật vui vẻ và ngon miệng. Xin nhận lấy từ gia đình của chúng tôi lời tri ân sâu sắc nhất. Kính thưa toàn thể quý vị, và để chúc mừng cho tình thông gia gắn bó keo sơn của hai bên gia đình, cũng như chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu và chú rể, chúng tôi xin mời toàn thể quý vị cùng nhóm chú rể của mình gần đây nâng thật cao và hôn một tiếng thật to cùng với chúng tôi được không ạ? Xin cảm ơn. Tiếp nối chương trình nghi lễ ngày nay, xin mời cô dâu và chú rể. Kính thưa toàn thể quý vị, hương vị ngọt ngào của chiếc bánh tình yêu sẽ là chất xúc tác tình yêu cực kỳ lời những chúc phúc kia cô dâu và chú rể của chúng ta trong năm hạnh phúc. I got so nervous when you touch me. Nhìn nhau cái đâu nhìn nhau. So beautiful in white. Như là chúc phúc của đồng thể quý vị dành tặng cho cô dâu và chú rể. Chúc cho cô dâu và chú rể của chúng ta trong năm từng viên mãn, bắt đầu nghĩa phu thê. Rồi, cùng với quý vị sân khấu và cùng dành một tràng pháo tay thật to thay cho lời chúc
là cô dâu đẹp xinh trong ngày vô quy đôi mình. Đùng đoàn rộn ràng tiếng pháo anh rước em về dinh. Cột chặt sợi dây tơ duyên bằng chữ thương chữ tình. Tuyệt vời hạnh phúc khi ta đón một thằng con xinh. Anh đẹp trai, em thì đẹp gái. Ta đến bên nhau đâu có gì là sai. Xóm dưới làng bên ai cũng hỏi thăm bao giờ hai đứa mày tính chuyện trăm năm. Em gật đầu đồng ý là anh cưới luôn liền tay. Chờ để lâu ngày rồi lắm kế em pha. Tính anh chất phát thật thà, thương em thương nhất mà. Mình về thứ ba thứ má để hai nhà kết tình thông gia. Em là cô dâu đẹp xinh trong ngày du huy đôi mình. Đùng đoàn rộn ràng tiếng pháo anh rước em về dinh. Cột chặt sợi dây tơ duyên bằng chữ thương chữ tình. Tuyệt vời hạnh phúc khi ta đón một thằng con xinh. Alo, đang làm gì á? Rảnh không? Nói chuyện chút coi. Đêm qua anh nằm chìm bao mơ thấy một chuyện tưởng chừng như có thật. Ôi là trời hú hồn anh tỉnh dậy mồ hôi đầm đìa khuôn mặt anh tái ngắt. Anh thấy là em đang đi chứ thằng nào. Ngồi trên xe nó ngồi ông từ phía sau. Nhìn thấy anh em cũng ngóng thèm chào. Làm cho con tim anh nát tan và nghỉ máu. Nên là anh phải đánh nhanh vào gốc gọn. Anh nói với ba mày phải cưới em liền tay. Chứ mà để lâu ngày thằng khác nó tới ngốt. Thì lúc đó anh biết phải bắt tên ai đây. Có người yêu đẹp tôi cũng có tâm lắm. Phải canh cả ngày không thằng khác tới thăm. Nên là anh quyết định phải tính chuyện trăm năm. Cưới em về nhà từ cuộc đời mới êm ấm em ơi. Anh đẹp trai nè, em thì đẹp gái. Ta đến bên nhau đâu có gì là sai. Cái gì nữa? Xóm dưới làng bên ai cũng hỏi thăm. Ê, bao giờ hai đứa mày tính chuyện trăm năm? Em gật đầu đồng ý là anh cưới luôn liền tay. Chờ để lâu ngày rồi lắm kế em pha. Tính anh chất phát thật thà, thương em thương nhất mà. Mình về thứ ba thứ má để hai nhà kết tình thông gia. Em là cô dâu đẹp xinh trong ngày du huy đôi mình. Đùng đoàn rộn ràng tiếng pháo anh rước em về dinh. Cột chặt sợi dây tơ duyên bằng chữ thương chữ tình. Tuyệt vời hạnh phúc khi ta đón một thằng con xinh. Ngày vui du huy mình cùng càng chén nâng ly. Trao nhau nụ hôn chiếc nhẫn phu thê diệu kỳ. Trên dưới hai nhà ai cũng quá xa là vui. Dẫu cho bao tố phong ba mình cùng sớt chia ngọt bùi. Em là cô dâu đẹp xinh trong ngày du huy đôi mình. Cùng đoàn rộn ràng tiếng pháo anh rước em về dinh. Cột chặt sợi dây tơ duyên bằng chữ thương chữ tình. Tuyệt vời hạnh phúc khi ta đón một thằng con xinh. La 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 la
nhờ nhà vợ anh ơi. La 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 la, nhờ nhà vợ anh ơi. Em đây nết na ngoan hiền, tuổi xuân trao chọn cho anh cho nè. Thương anh chất phát thật thà, cầu che kia mời anh bước qua, ta sẽ chung một nhà. Đợi ngày ta kết duyên thôi, trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng ta càng chắn rượu giáo bôi, yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Thời khắc đôi ta sanh duyên vợ chồng, hứa trăm năm ta nghĩa nặng tình sâu. Mình đứng bên nhau sanh đôi trai tài gái sắc, có ai sanh bằng. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi, trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi, yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Theo anh ta về chung một nhà, anh bây giờ đàn ế còn em cũng thế. Mình cùng về quê trồng rau nuôi cá, gần ba gần má hạnh phúc em ơi. Về bên anh không lo toan tranh giành, về bên anh ta bình yên với thiên nhiên, bỏ đi hết những lo toan muộn phiền. Rồi này đưa mình sẽ đến duyên, cầu cao mâm quá đưa sang ba má anh thưa cùng họ hàng. Trước dâu bằng xù bà la, anh đế ngoan em là dâu hiền. Rồi mình có đám con xin anh, hứa anh mãi luôn chung tình, hứa không bao giờ thay đổi, đã yêu em là yêu hết mình. Nhạc thật tình đầy lễ tân hôn, kia rượu mừng vui lễ du huy, bà con lôi xóm chúc mừng hai ta. Về quê anh em ơi, về quê anh đi em, về quê anh cái gì cũng có, ba má anh thì đâu có khó. Cho hai đứa cái nhà nhỏ nhỏ, tuy còn nghèo nhưng hạnh phúc to. Dẫu mày sao đời bao sóng gió, hứa trong đời chỉ có em thôi. Ra duyên có tiền anh cưới em liền nè, ra duyên có tiền anh cưới em liền nè. Em cây táo đã nở qua, mau mau theo anh ta về chung một nhà. Anh bây giờ đàn ế còn em cũng thế, mình cùng về quê trồng rau nuôi cá, gần ba gần má hạnh phúc em ơi. Về bên anh không lo toan tranh giành, về bên anh ta bình yên với thiên nhiên, bỏ đi hết những lo toan buồn phiền. Rồi hai đứa mình sẽ đến duyên, cầu cao mâm quá đưa sang ba má thưa cùng họ hàng. Trước dâu bằng xù bà la, anh rể ngoan em là dâu hiền. Rồi mình có đám con xin anh, hứa anh mãi luôn chung tình, hứa không bao giờ thay đổi, đã yêu em là yêu hết mình. Nhạc thật tình đầy lễ tân hôn, kia rượu mừng vui lễ du huy, bà con lôi xóm chúc mừng hai ta. Về quê anh em ơi, về quê anh đi em, về quê anh cái gì cũng có, ba má anh thì đâu có khó. Cho hai đứa cái nhà nhỏ nhỏ, tuy còn nghèo nhưng hạnh phúc to. Dẫu mày sao đời bao sóng gió, hứa trong đời chỉ có em thôi. Ra duyên có tiền anh cưới em liền nè, ra duyên có tiền anh cưới em liền nè. Về quê anh em ơi, về quê anh đi em, về quê anh cái gì cũng có, ba má anh thì đâu có khó. Cho hai đứa cái nhà nhỏ nhỏ, tuy còn nghèo nhưng hạnh phúc to. Dẫu mày sao đời bao sóng gió, hứa trong đời chỉ có em thôi. Ra